Đây hôm nay anh nói về cái công cụ ship D nhá. Đấy, ship D này rất chi quan trọng đấy. Hầu như mình hay dùng đến. Đấy, khi mở một cái mẫu kể ra nhá, được chưa? Thì thằng ship D thì cái công dụng chính của nó là bắn chỉ, em hiểu không? Bắn chỉ nhá. Đó thì bây giờ mình cứ lệnh thì mình biết rồi. Bây giờ mình chỉ có áp dụng lệnh vào thôi, được chưa? Ví dụ như anh bảo đấy, khung gỗ, được chưa? Đấy, khung gỗ của em đây, được chưa? Đấy, em ăn một feature khung gỗ của em này, được chưa? Đó, ví dụ khung gỗ của em cho nó x là rộng là 22 phân này, y là rộng là 35 phân này, được chưa? Đấy, xong bắt đầu là người ta bảo là bớt, được chưa? Bớt nhân ở ngoài, chưa? Từ ngoài giật vào đến chỉ em chỉ ngoài ấy, được chưa? Đấy, bớt là phân 7, thì em sẽ ăn 5 vào phân 7, được chưa? Ăn 5 nhá. Bấm phím tắt luôn cho nhanh nhá, đừng không phải đi vào edit đâu nhá. Giờ mình học quen bấm phím tắt cho nhanh. Ăn 5 vào là phân 7 này, được chưa? Đấy. Không, tiếp tục này, đây là cái đường bớt thôi chứ không phải chỉ, đây là chỉ này. Em mà muốn nhanh ấy thì em những cái lệnh trên dùng ăn 5 rồi thì em chỉ cần bấm vào đây này, được chưa? Nó sẽ đừng bấm vào chuột phải này. Nên nó sẽ quét này trước. Các em nhanh. Đó, ví dụ như chỉ anh cho 6 ly này, được chưa? Đó, được chưa? Đó, bây giờ anh ghi đi bắn chỉ đã. Đó. Đó, được chưa? Vào đây. Rồi. Đấy, thì anh muốn cái bắn cái chỉ này đúng không? Đấy, anh chỉ khóa chỉ vào lại này này. Đó. Em sử dụng lệnh shift D này. Ở đây này, shift D này, không phải bấm shift D luôn được, cái đấy tùy nhá. Ở đây thôi mình rồi. Shift D. Shift D này, cái này mất cái công cụ này. Không sao. Làm càng rộng. Mình chỉ cần ô này thôi. Chưa? Thì shift D ở đây em để ý cho anh này. Bình thường ấy, chưa? Thì em cứ chọn vào thằng xem cho anh này, được chưa? Đấy, đa số em cứ chọn xem cho anh này. Cứ để cho nó xem nhá. Đó. Thì với những cái mẫu như này này, 45D1 này này, thấy chưa? Thì là nó không có chân thì em đây này, cái thằng bên cạnh này này, thằng cho sâu của nó này. Em phải cân đối, chỉ cao bao nhiêu thì mẫu em phải cao bấy nhiêu, thấy chưa? Chứ không thể cho chỉ cao hơn được, thấy chưa? Thì là đục nó sẽ bị mất gỗ. Đấy, ví dụ mẫu này em đã xác định là cái ván em sẽ đục sâu 4D, được chưa? Thì cái bên này em sẽ bấm 4 vào đây, được chưa? Được chưa? Đó, cho nó phép chờ này, cái hai này, được chưa? Hai tức là nó hòa vào nhau, được chưa? Thì còn cái thằng in color với color lót color này thì ở đây thì em không quan tâm, được chưa? Thì nó không có màu cái gì, thằng in color này là thằng bất kỳ này, thằng color này là cái thằng màu này, thằng lót color là không phải vùng màu nó chọn này. Đấy, thì may này khi nào gặp những cái trường hợp nó mà dùng màu anh bảo sau, còn bình thường những trường hợp như này em cứ chọn không quan tâm nhá. Đấy, thì em bấm vào đây này thì là nó sẽ lên này, được chưa? Đấy, em bấm vào xem này ấy. Thằng xem này thì là cái chỉ nào em nhìn nó sẽ rất là tròn, được chưa? Đó. Một khi nào mà cần cái bề cái chỗ bên trên này nó không tròn đấy, thì em chọn vào thằng Nuka xem này, cuối cùng này, được chưa? Em cho góc to lên này, vẫn cùng là sâu 4D nhá, nhưng anh chọn vào chế độ nó khác nhau đấy. Cái chỉ nó sẽ bẹp hơn. Dạ, cái chỉ nó sẽ bẹp hơn, được chưa? Đó, mình thấy em cứ chọn vào xem cho anh, được chưa? Thì nó sẽ làm cho chỉ tròn đẹp luôn, được chưa? Đó, cái thằng bắt hát này là cái thằng chân chiều cao này nhá. Đây nha, shift D này. Đó, ở đây em nhìn để cho anh này, để anh nghiêng lên cho em nhìn này. Đó, thì từ đây này, từ đây lên cái đỉnh này là nó là 4D luôn, hiểu chưa? Nhưng nếu mà anh vẫn cung là 4D nhá, anh cho chân này là thằng bắt hát này là chân chiều cao này, 2 này, vẫn là 2 này, thì này nó sẽ như nào? Đó, em thấy chưa? Tức là gì? Tức là từ nền này nó sẽ đến đây là 2 ly, xong bắt đầu nó mới bo lên đây 2 ly nữa, hiểu chưa? Thì cái chỉ này nó sẽ không được đẹp, hiểu chưa? Chỉ này nhìn nó sẽ không được đẹp đâu. Đấy, lúc nào cho chân và lúc nào cũng có chân. Đó, thì em cái đấy phải lưu ý. Đấy, em cho chỉ một không đây, 4, nó sẽ bo nó chỉ là đẹp, hiểu chưa? Đây nghiêng cho em xem, bo đẹp hơn. Chỉ
chỉ lúc nào nó phải bo từ dưới này là mới đẹp, chưa? Được chưa? Không phải bo vát mà là chỉ kia là cái chân. Em thấy cái chân đây à? Đây là ship D này. Vẫn cùng là 4 đi nhá. Nhưng anh lại cho 2 thêm 2 này. Đấy. Tức là cái thằng là này nó sẽ có nó sẽ có một không. Nó sẽ có một cái chân này, từ đây đến cao đến đây 2 ly này, hiểu chưa? Xong bắt đầu nó mới bo lên 2 ly nữa, nó vẫn là 4 ly, hiểu chưa? Thì thằng này anh cho bố vẫn là 4 ly này, nhưng nó sẽ bo khác. Sẽ bo từ dưới này lên luôn, hiểu chưa? Đây này, được chưa? Sẽ bo từ dưới này lên luôn. Không, thằng kia là phải từ đây lên mặt đến đây là 2 ly, xong rồi nó bo thêm 2 ly nữa, hiểu chưa? Đấy, thế là nhìn nó không được đẹp, hiểu chưa? Đó, đây là sừng ship D nhá. Đấy. Còn đây giải thích luôn là thằng ADD này nhá. Ví dụ đây nhá. Đây. Ship D này. Đấy. Ví dụ nhá, em chọn vào 2 này thì là 2 thằng này nó sẽ hòa vào nhau này, được chưa? Thì là nó sẽ hòa vào nhau, nó vẫn là 4 đi, được chưa? Nhưng nếu mà em chọn vào thằng ADD này này thì là nó sẽ chồng lên 4 đi nữa. Ở cái điểm tiếp giao này này, em nhìn đây đấy này. Đấy, em thấy chưa? Thì tức là chỗ này thì nó vẫn là 4 đi, nhưng chỗ này nó sẽ chồng lên thằng này nên là 4 đi nữa. Thằng này mẫu này ra là số 8 đi này. Được chưa? Đúng không? Đấy. Thường thường em phải cho chọn vào chế độ A2 này, được chưa? Đấy. Thì nó sẽ hòa vào nhau, thì đây phải chưa? Nó sẽ hòa vào nhau, được chưa? Nó sẽ tạo thành khuôn bánh trưng ấy, nó rất là đẹp, được chưa? Đấy. Đấy, cái đấy em phải lưu ý. Mà kể may này vẽ chỉ vẽ chèn cũng thế. Hầu như là em sẽ chọn vào thằng 2 này để khi mà chỉ nó hòa, chỉ nó chồng với nhau, nó sẽ hòa vào nhau chứ nó không bị chồng với nhau, thấy chưa? Đấy. Đây, ví dụ cho một cái lệnh này luôn này. Thế nào là hòa, thế nào là chồng này. Chỉ này rất là quan trọng, người chỉ này nó làm nhiều em ạ. Đấy mà này hôm nào rồi anh sẽ dạy em cái cách cái lệnh làm chỉ rất là nhanh. XB này, đấy. 3 này. Đây, được chưa? Đấy. Đó, nếu mà em chọn vào chế độ 2 này nó rất là đẹp đúng không? Nhưng nếu mà em chọn vào chế độ ADD này thì chỗ này là đục chỗ này nó sẽ trồng một cục lên này. Được chưa? Đấy, nó trồng bao nhiêu thì đấy là do thông số của em, được chưa? Đấy, nên em lưu ý được nhá, cho anh được thằng ship D là như thế. Như này là chọn 2D thôi, 2 này. Khi nào trồng thì anh sẽ vào sau chưa? Bình thường em cứ chọn vào 2G cho anh. Không, không. Xem được chưa? Xong bên này là độ cao của em, được chưa? Đấy. Ví dụ đấy, may này này, có một cái chỉ như này này. Đây, chỉ thì tí này đúng không? Nhưng mà nó lại bảo đục sâu một phân. Đấy, ví dụ em lại cho một phân luôn này. Đây thì em nhìn đây, nó sẽ để em nhìn thấy nó bị thoát không? Xấu không? Đúng không? Đấy, như cùng vẫn là một phân nhá. Được chưa? Như em sẽ cho ship D, em phải cho thằng này chân là 5 này cho anh. Thằng này là 5 cho anh này. Đó thì là đục lên nó sẽ khác. Đó, em thấy chưa? Nó sẽ không bị thoát, được chưa? Nó sẽ bo cho em này. Tức là gì? Em chọn một phân. Từ đây đến đây nó sẽ cao 5 đi. Từ đây đến đầu này nó sẽ bo cho em 5 đi nữa. Được chưa? Đấy là công cụ ship D. Được chưa? Còn tương tự những thằng này cũng thế này. Ship D thì đây, những thằng này thì nó là cái chế độ đánh lõm thôi. Được chưa? Đây ví dụ ship D này. Em tô màu. Đấy, lệnh tô màu nhá, anh giới thiệu lệnh tô màu luôn nhá, để nó liên quan nhau. Đấy, tô màu thì em sử dụng ship Z, ship X nhá. Ship Z này, ship Z tức là gì? Ship Z tức là em sẽ kích vào cái đường bao. Đấy, bên này là công cụ màu này, được chưa? Đấy, ví dụ đây công cụ anh chọn màu này này, hoặc màu nào bất kỳ, được chưa? Ship Z này. Mùi ấy quá, mùi gì kìa, mùi hàn. Ship Z này. Đó, em thấy cái đường này của em nó màu xanh này chưa? Được chưa? Thì ship X này, em kích vào bên trong này, nó sẽ tô bên trong, cái bên ngoài nó sẽ tô bên ngoài, được chưa? Đấy, anh kích bên trong. Đó, thì anh sẽ ship R này. Ship R này thì ngoài công cụ xóa ra, được chưa? Thì nó còn có công cụ lên khối.
anh muốn lên được 4 đi này, được chưa? Đây. Đó, anh ship D này. Anh chọn là subtract này. Đó. Không đây. 4 này. Đó, khi mà anh bấm vào đây thì là nó sẽ lọm xuống. Đó, đấy chỉ lò và chỉ lõm em nhá. Được chưa? Đó, chỉ lò và chỉ lõm, được chưa? Đấy, nó sẽ lõm bên trong, nó sẽ không lò nữa, nó sẽ lõm thôi. Được chưa? Được chưa? Đấy, nhớ là ship R, được chưa? Đó mà anh sẽ giới thiệu những cái lệnh cơ bản lưới luôn. Ship R này là xóa nhá. Xóa, được chưa? Ví dụ này, em cho thằng này bằng 0 nhá. Được chưa? Thì nó sẽ xóa hết những cái chi tiết này đi, được chưa? Để này một cái đường nào? Đâu, đây là cái chỉ đỏ này thì không xóa được, được chưa? Được chưa? Đấy, ship R xóa, được chưa? Ngoài xóa ra nó còn lâng lên cho em được. Ok chưa? Đó. Bất kỳ này, được chưa? Đấy, bài này anh sẽ giới thiệu là hơi nhiều đấy, được chưa? Vì nó liên quan đến nhau, em hiểu chưa? Đấy, cứ làm ship R đấy, liên quan đến màu. Màu này nó lại liên quan đến cả bất kỳ, được chưa? Đó. Ví dụ này. Đây, ship D, đúng không? Nếu anh chọn vào chế độ ADD này thì cái chỗ phần tiếp giáp này nó sẽ chồng với nhau, được chưa? Đây. Được chưa? ADD chồng với nhau đúng không? Không? Đúng rồi. Được chưa? Đây, chồng với nhau đây. Được chưa? Đó, chỗ này là chồng với nhau, được chưa? Thì chồng cao hay chồng thấp thì đấy lại là do cái chỗ điểm tiếp giáp này. Chỗ điểm này, được chưa? Đấy. Đây nha, ví dụ em cho lên đây này, nó sẽ trồng cao hơn này. Được chưa? Được chưa? Đó. Phần màu nhá. Màu này, Shift Z, Shift X này, được chưa? Shift Z này, nếu em kích vào vùng đường bao này. Shift X này, bên trong, được chưa? Thì ví dụ khi em xóa này, em xóa nhá. Em xóa cho anh, em Shift R này. Đó, nếu mà em xóa, em chọn chế độ bất kỳ này thì em xóa ở đâu em xóa được. Được chưa? Được chưa? Nhưng nếu mà em chọn vào thằng color này thì em chỉ xóa được về cái vùng màu thôi. Cái vùng màu xanh này, hiểu chưa? Đây. Em muốn xóa cho khác không được xóa được. Anh đối em xóa được vùng ngoài đấy, được chưa? Đấy là vùng màu, được chưa? Thôi nhớ cho anh thằng in color thôi, thằng này thì không nhớ nhiều, được chưa? Nhớ ít thôi nhưng mà có chất lượng là được. Học bây giờ mới học mà học được mấy hôm mà học cứ nhớ được cái gì thì mình nhớ những cái quan trọng thôi. Xong bên này mình biết rồi mình sẽ mở rộng sau, được chưa? Đấy. Shift R nhá, nhớ cho anh có Shift R là xóa nhá. Xóa này lên khối này, được chưa? Theo màu và bất kỳ, được chưa? Đấy. Còn màu này em dùng Shift Z Shift X, được chưa? Màu là ở trên Shift L nhá. Màu là ở trên Shift L em đi đến màu, được chưa? Đấy. Rồi. Giới thiệu về Shift D đúng không? Shift D rồi này. Đấy, Shift R này, được chưa? Còn gì nữa nhỉ? Đánh dưới theo lốt này. Shift R này. Đấy. Em nhớ đấy nhá. Màu là Shift Z Shift X này, được chưa? Bắn chỉ này. Chỉ lồi chỉ lõm là Shift D, được chưa? Đó. Rồi. Anh giới thiệu luôn về công cụ tỉa lồi tỉa lõm nhá. Đấy anh nhá, được chưa? Rồi. Đấy, cho anh xem. Được chưa? Đó thì ở trong cái GDP này thì công cụ tỉa lồi của nó nhá. Tỉa lồi, tỉa lõm cho đi. Tỉa lõm là Shift S em nhá. Được chưa? Shift S là công cụ tỉa lõm. Đây là những công cụ nào hay dùng và quan trọng thì anh sẽ nói trong cái bài này nhá. Shift S này, được chưa? Thì Shift S thì em lưu ý cho anh này, khi em bấm Shift S này, được chưa? Thì nó hiển thị này lên, được chưa? Thì em muốn cái đường tròn của em nó tỉa to ấy thì em bấm A với S là to nhỏ, được chưa? Đấy anh nói rõ ràng đúng không? A S là nhỏ to nhá. Được chưa? Còn em muốn sâu thì em bấm Q là lông lên này, là lông này, mũi khoan đấy. V kép là sâu xuống đây, ví dụ cho em này. Đấy anh tỉa đúng không? Được chưa? Anh tỉa đây, tỉa lõm đây, được chưa?
Đấy, nhưng anh giờ anh muốn cái đường kính này của cái đường này của anh nó bé thôi thì anh sẽ S lại, được chưa? A lại, được chưa? Sâu xuống, được chưa? Đấy, được chưa? Đó, anh muốn cho lông này, được chưa? Đấy, em thích này, được chưa? Còn nếu mà ví dụ trường hợp em muốn giả trừ trường hợp em muốn bắn một phát tất cả này lên cùng một lúc luôn này chưa? Em khóa vào, được chưa? Em shift S này, được chưa? Thì em bấm vào một cái thì nó sẽ tự lên sâu lông nào cho mình nhá, được chưa? AS này sâu lông, được chưa? Không phải AS là nhỏ, cái đường tròn nhỏ hay to, được chưa? Lông sâu là phải quy với kép, được chưa? Đấy, chỉ nhớ cho anh thôi. Còn trong cái này nó có phần D với em nó như thôi, D thì em không có đấy đâu. D với em là cái đường kính dọn bên trong, được chưa? Đường kính bên trong vậy đây. Đấy, được chưa? Cái đường bên trong này nó to hay nhỏ này, được chưa? Đấy là do bên trong mình, được chưa? Đấy, được chưa? Anh kể sâu, được chưa? Anh muốn lông này, anh bấm vào quy này, được chưa? Đó, ok nhá. Đấy, thì đây nó là các chế độ của nó này em nhá. Tương tự thôi, đây là các cái chế độ của nó này. Ví dụ em chọn vào xem này thì em nó tỉa cạnh nó sẽ đều với nhau này, nó khác nhau đấy. Đấy, đều chưa? Khi mà em chọn vào thằng Big Midden này này thì nó sẽ đầu to đuôi bé, đầu to này, đuôi bé, được chưa? Đấy, thì đúng không? Thì cái tùy em ứng dụng nhá. Thì ngược lại thôi, đấy cho em ngồi em thử đi nhá. Đấy, ship A thì ngược lại nhá. Ship A thì nó ngược lại, được chưa? Đó, nó sẽ gân lại gân lá này, được chưa? Đó, thì mọi thằng ship A ship B như nhau, một tội đối lập nhau thôi nhá. Mọi những cái công cụ như này nó như nhau hết nhá. Đấy, đây em lưu ý cho anh. Ủa mày. Đấy, đấy là ship A và ship S, được chưa? Tỉa lồi này, tỉa lõm nhá. Rồi tạm thời thì em cứ học nhớ cho anh những cái công cụ đấy là được nhá. Em xóa đi. Đấy, với những cái bài mà ship D bắn chỉ ấy, được chưa? Đấy, khi em ship D này rồi này, khi em vào em bắn chỉ này rồi này, được chưa? Đó, thì xong bây giờ em đặt cái gì vào đây thế nào, như nào do em, được chưa? Đấy, một cái bài rất chi là cơ bản là em đặt một mẫu vào đây. Tạ khung ok rồi, đây khung gỗ của em đây rồi. Bây giờ em chỉ lấy cái hoa tây như ở bán giường hôm nọ đấy, được chưa? Để em cho vào đây. Lưu ý một điểm rằng là cái mẫu giường đấy của em chỉ được sâu mấy ni à? Chỉ được sâu 4 ni thôi nhá. Thì đây mẫu em cho 4 ni mà, được chưa? Để nó cái chỉ này cái mẫu này nó cao cái điểm cái điểm nhất của rồi, ok nhá. Đấy. Đấy, lưu ý cho anh nhá. Đấy, phần ship D. Đấy, xong bắt đầu xong rồi em dán vào đúng không? Có mẫu đây rồi cho em dán vào lệnh combine, được chưa? Đấy, xong có cái mẫu nào thực tế thì mình áp dụng sau, được chưa? Đây anh giới thiệu cho em qua lệnh để em biết được chưa? Ship D, ship R, những cái công cụ rất hay dùng, rất quan trọng đấy, đấy nhá. Đấy, anh nhắc lại em rất chi quan trọng nhá. Rồi. Đấy nhá. Bài này đến đây là thôi nhá.